Hello, how's it going? Today we're going to deal with speaking forecast for the first quarter of 2020. And our topic today, I chose a very, I think it's a topic that a lot of students have to struggle for it. So it's a topic of the science. So when you think about science, like, oh my gosh, what can I talk about science? I know nothing about science. I don't think I have enough vocabulary for a science topic. But I think you're in the right place. Today we're going to deal with those difficult questions in science topic, all right? So the first question is, do you like science? Yes, I do. I'm really fascinated about almost every aspect of science in terms of math, which is also a very important part of science. We can learn the basic math skills such as counting, addition, subtraction, multiplication, and division, which is one of the most fundamental skills in our life. Or if you prefer biology or other sort of subjects, so you can also mention about this subject in your speaking. For example, if you really, really have an interest for biology, then you can say wow, I think we can really expand our knowledge in different areas of science. And for me, I'm particularly interested in biology, in which you can learn more about human bodies, the functions of different organs, and even about the natural world and its biodiversity. Or if you're a fan of physics, you can say wow, I have been keen interest in physics. It's such a fantastic subject to study. You can learn how the world works the way it does and improve your problem-solving skills. And I think if you study physics, it even offers you a range of career opportunities. All right, so it's a fantastic way for you to expand your answers. Just pick one of your favorite subjects in science and talk about the advantages of learning these subjects, right? It's not so hard for you to begin your speaking part one. And the next question is, how do you study science? Well, there was a range of science subject in our school curriculum. Generally, we just learn from textbooks, reference books, and practicing with the exercises and numbers, which I think it did not really arouse any interest in science. Our way of learning science is exclusively geared towards examinations, which means you only revise and prepare for your exams. It's not really for self-interest or exploration or something. It's not really. So I think this way of learning is not effective at all. If you want. And the next question is, did you study science in primary school? Well, yes, we did. We learned some basic math skills right from the grade 1, such as, you repeat what you learned from math, like counting, multiplication, division or subtraction, that sort of thing. I think this is one of the most fundamental skills in our life. I remember being so happy when I worked out the sum of several numbers or that sort of thing. And then we learned geography, like the general knowledge of geography and like climate, weather conditions around the world, and the locations of places and the physical and cultural characteristics of those places, which I think it was quite beneficial for kids to understand the world around them. And the last question is it the government's responsibility to encourage science study? Yes, it is. This is because, in the near future, let's just say within 10, 20 more years, our world will be facing the dire consequences of climate change and global warming and even population explosion. So we need more scientists to develop, invent new technology to deal with these problems. So I think the government should provide more appealing career opportunities and low-cost training programs to attract more talents for science study. Wow, okay, so let's analyze a little bit about how you can expand these answers, the answers for all these questions, all right? So the first question is, they ask you, do you like science? And of course you say, well, you know nothing about science. You don't know what kind of vocabulary can you talk about science. Like you're out of your mind, your mind goes to a blank. So I think, my tip for you is, switch to Vietnamese so that you can better understand what I'm saying, alright? Do you like science là câu hỏi về science đúng không? Và các bạn hoàn toàn có thể nghĩ ra là trong science thì có những cái
features, có những cái lĩnh vực gì, areas gì mà các bạn có thể mention. Ví dụ như là trong science thì chắc chắn là sẽ có những môn mà mình đã học ở trên trường, ví dụ như là math này, physics, biology, geography, chemistry, physics, that sort of thing, right? So các bạn sẽ mention một cái môn mà các bạn thích nhất, xong rồi các bạn sẽ nói là đấy, học về cái môn đấy thì mình có những cái advantages gì. Và có rất là nhiều những cái advantages mà nó rất là chung đúng không? Ví dụ như là học toán thì sẽ học những kỹ năng cơ bản này, basic math skills, ví dụ cộng trừ nhân chia này, đếm này, đúng không? Và đấy là một, và lúc nào các bạn cũng có thể nói thêm một cụm từ đó là một trong những kỹ năng khá là quan trọng cho cuộc sống của chúng ta, which is one of the most fundamental skills in our life. Yeah. Đấy là những cụm từ mà nó rất là dài để các bạn thể expand câu trả lời của mình, đúng không? Hoặc là với cụm từ chúng ta có thể sử dụng cụm từ như là mở rộng tầm hiểu biết này, ví dụ như là expand our knowledge on different areas of something. Và tôi thích cái gì đấy thì ở đây cô đã paraphrase cho các bạn khá là nhiều cụm từ, ví dụ như là I am really fascinating about something, I find something very fascinating, I'm particularly interested in something. Đây, đúng không? Và các bạn có thể nói là tại sao bạn lại thích thì giải thích ra thôi, đúng không? Đây chính là một cái lý do mình có thể think of a reason. Ví dụ như là học về sinh học, đúng không? Thì mình sẽ học về human body, the functions of different organs, the natural world. Và thực sự là có thể học về thế giới tự nhiên mà, đúng không? Xong rồi học về đa dạng sinh học là gì, những cái từ này các bạn hoàn toàn biết. Và đôi khi á, thực ra thì những cái này mình sẽ cố gắng nghĩ lại là mình đã học những cái từ vựng gì về một cái lĩnh vực nào rồi thì mình sẽ repeat nó vào đây, đúng không ạ? Hoặc là các bạn có thể nói là về physics và chemistry hay là bất kỳ một môn học nào nhá. Thì sau này khi các bạn nói đến học hành ấy, kiểu gì học hành cũng sẽ giúp cho các bạn có những cái lợi ích chung như sau, và các bạn hoàn toàn có thể là mix it up một chút với các cái môn khác cũng được. Ví dụ như là học về physics hay học về chemistry chắc vậy, chúng ta đều có thể học được về how the world works the way it does. Đấy là có thể tìm hiểu được tại sao thế giới nó lại vận động, lại hoạt động như thế, đúng không? Ví dụ học về sinh học cũng có thể học như vậy, học về vật lý cũng để giải thích những cái này. Rồi cải thiện kỹ năng giải quyết vấn đề, đấy những cái kiểu benefits rất là chung và mình có thể mix với tất cả các môn học khác nhau của science, như là improve your problem solving skills, your critical or logical thinking, những cái kỹ năng xử lý vấn đề, kỹ năng suy nghĩ logic như thế nào, đúng không? And chắc chắn rồi là học những cái môn khoa học này thì kiểu gì mình cũng sẽ có những cơ hội nghề nghiệp nó đa dạng hơn. Vậy thì hãy sử dụng những cụm từ như là even it offers you a range of career opportunities, đó, cho bạn những cái cơ hội rất là tốt này. Rồi câu hỏi thứ hai nhé, chúng ta sẽ có một cái là how did you study science? Là bạn học khoa học như thế nào? Thì chúng ta có thể nói theo kiểu là chúng ta chỉ học hầu như là lý thuyết thôi và rất là ít thực hành chẳng hạn. Và học thì hầu như là chỉ để kiểm tra thôi chứ không phải là để thực hành nhiều. Thì mình cũng có thể sử dụng một cái số cụm từ mà cô đã hướng dẫn trong cái sample này, đúng không? Ví dụ như chúng ta có thể nói là textbooks, sách giáo khoa này, reference books, sách tham khảo này, rồi là chỉ có làm bài tập với exercises and numbers, là chỉ làm việc với số liệu và các thứ thôi chứ, và nó sẽ thường là sẽ không thu hút được cái sự chú ý của chúng ta, tức là không làm cho chúng ta hứng thú với môn học gì đấy. Và có thể dùng cụm từ là did not really arouse our interest in science, or like captivate our interest in science, draw our interest or attentions in science, đó là đúng không? Và cách học của chúng ta thì hầu như là chỉ có tập trung vào cái gì đấy, thì bình thường các bạn hay nói là our way of learning science just merely focus on something. Oh, I'm sorry. Thì các bạn có một cụm từ sẽ xịn hơn cái từ là only focus on something, đó chính là exclusively geared towards something. Đó chính là nó sẽ hướng kiểu như là chỉ có tập trung vào cái gì thôi, chỉ có tập trung vào đi thi thôi, đúng không? Nên là các bạn sẽ chỉ có làm gì? Revise and prepare for exams, for science, exams in science, chẳng hạn như vậy, đúng không? Chỉ có luyện tập và thi thố thôi, chứ không có để mà mình thích thú mình học nó chẳng hạn, nó không hiệu quả. Và các bạn có một cái tip nữa cho các bạn, đấy là khi mà chúng ta trả lời những câu hỏi part 1 á, thì trong đầu cô là như thế này, tức là nhiều khi cô sẽ nghĩ đến một cụm từ gì đấy liên quan đến cái này, hoặc là cô đã có học một cụm từ gì đấy mới học về speaking chẳng hạn, thì cô sẽ cố gắng làm sao mà trong bài nói của mình sẽ nhét cụm từ đấy vào. Có cụm từ đấy rồi, hãy đặt câu với cụm từ đấy trong câu trả lời của mình. Ví dụ như là học đấy cụm từ là only focus on something, thì cô sẽ bắt đầu nhét nó vào đây. Ví dụ như là our way of learning science is exclusively geared towards something. Đó, nó không có not really practical for practical use chẳng hạn, not really like working with experiments. Đó, thì mình có thể mention vào trong bài. Và đấy là những cái cụm từ mà speaking part 1 là những cụm từ mà chúng ta chỉ thỉnh thoảng mới thả một vài cụm từ collocation xịn vào đây thôi, đúng không? Chứ mình mà nói nó advanced quá, nó đau đầu quá thì mình sẽ để dành lại cho phần part 3. Alright.
Câu hỏi tiếp theo ví dụ như là Did you study science in primary school? Thì thực ra là các bạn nghĩ lại xem trong cái phần tiểu học của chúng ta ấy, tiểu học chúng ta học về science không? Có đúng không? Chúng ta chắc chắn là sẽ học về toán, cộng trừ nhân chia cơ bản này, xong rồi các môn như là môn địa lý này, học mà nước Việt Nam mình có những khí hậu gì, nhiệt đới như nào, xong rồi có 7 vùng khí hậu các thứ, cô nhớ mang máng như vậy. Thì đấy cũng có thể là coi là những cái science mà các bạn đã học. Và cái tip ở đây chính là các bạn sẽ nên đưa ra ví dụ mà không nhất thiết phải dùng từ for example. Thế là các bạn cứ nói ra, ví dụ như là ở dưới này cô đưa ra đúng không? Ví dụ như là học về geography. Geography là học về cái môn địa lý đúng không? Ở đây cô viết nhầm thành geology là môn địa chất, thì các bạn sẽ gạch cái từ đấy nhá. Geography thì các bạn sẽ lại có những cái cụm từ mà liên quan đến một môn học nào đấy, ví dụ như là hiểu biết chung chung về một cái hiểu biết cơ bản về một cái môn gì đấy thì chúng ta sẽ có từ general knowledge of something. Ok. Ví dụ như là cái gì thì các bạn sẽ bắt đầu được paraphrase ra đúng không? Được đưa ra example chẳng hạn đấy, like, such as, rồi và nó có lợi gì chẳng hạn, thì đấy chính là những cái advantage. Vậy nhá, là trong speaking part 1 mình có những cái tip như là mình sẽ đưa ra ví dụ cụ thể, mình nghĩ từ cái topic lớn mình nghĩ ra những topic nhỏ hơn, và mình sẽ đưa ra những cái advantages của cái gì đấy, ví dụ như là lợi ích của việc học ở đấy là cái gì chẳng hạn, đúng không? Và thỉnh thoảng trong những phần part 1 ấy, các bạn có bị hỏi những cái câu mà nó sẽ na ná giống như là part 3 như thế này. Is it the government responsibility to encourage science study? Thế thì bây giờ người ta hỏi về liệu có phải là trách nhiệm của chính phủ khi mà phải khuyến khích người ta đi học nhiều hơn về khoa học hay không? Khó đúng không? Vậy thì chúng ta phải trả lời như thế nào? Thì chúng ta hãy cứ thử nghĩ đến trong tương lai những câu hỏi nhá. Các bạn có thể một cái tip nữa là hãy nghĩ đến trong tương lai. Tại sao bây giờ phải học science? Là bởi vì trong tương lai cần đúng không? Và tương lai thì cái vấn đề gì sẽ xảy ra mà chúng ta lại cần phải có scientist hoặc là có người cần học về science study. Thì chúng ta sẽ lại nghĩ đến, thực ra ấy, thì có một cái tip nhỏ nữa cho các bạn, đấy chính là cứ nghĩ hiện tại thế giới của chúng ta đang đối mặt với những vấn đề gì, và trong tương lai tại sao chúng ta lại cần những thứ như vậy. Thì hiện tại chúng ta đang có những vấn đề toàn cầu rất là nóng bỏng, đấy là gì? Đó là những vấn đề về climate change, global warming, có những cái nó đang có những cái dire consequences of climate change đúng không? Thế nên là chúng ta cần phải có những cái bác sĩ có những cái scientists trong tương lai, hoặc là researchers, hoặc là những người liên quan đến cái ngành này chẳng hạn, professions working in science areas chẳng hạn, thì để có thể là đưa ra những cách giải quyết những cái vấn đề này chẳng hạn. Đấy, thì để làm sao mà trả lời một cái câu hỏi nó khó như vậy thì hãy nghĩ đến trong tương lai. Hiện tại chúng ta đang gặp vấn đề gì, tương lai chúng ta cần những ai để giải quyết cái này. Thế nên là đấy, nhiệm vụ của chính phủ là phải encourage science study. Và bằng cách nào để có thể encourage thì các bạn có thể mention ra một số cách, ví dụ như là để chính phủ để có những cái ý cơ bản như là như trong câu hỏi của chúng ta nhé, ví dụ như là đây, tức là trong tương lai này, và các bạn có thể thêm một cụm từ là in the near future, và các bạn muốn các bạn sẽ nên dùng những cụm từ như là let's say just within 10 or more years, tức là mình sẽ more specific, mình sẽ có nói chung là nói sẽ cụ thể hơn một chút là trong vòng 10 đến 20 năm nữa. Đó, tùy các bạn, có thể 50 or 100 years or a decade, within 1 or 2 decade, đó, trong 1 đến 2 thập kỷ tiếp chẳng hạn, đúng không? Thì chúng ta sẽ có những cái gì đấy, gặp những cái vấn đề gì, có những cụm từ đã được indent cho các bạn có thể học theo phrase như là facing a dire consequences, climate change, global warming, population explosion, right? Thế thì chúng ta sẽ cần nhiều những cái scientist này ra. Vậy thì cuối cùng là chính phủ làm cách nào để có thể encourage cái science study này ra, thì mình có thể nghĩ ra một số các ngành nghề, một số các biện pháp, ví dụ như là provide more appealing career opportunities, hoặc là một số cái low cost training programs để làm gì? To attract more talents for science study. Đấy là những cách trong đầu cô, nó sẽ chạy dần ra để chúng ta có những cái expand câu trả lời trong phần speaking part 1. Đó, vậy hầu như là các bạn sẽ thấy là cô sẽ sử dụng, có lặp đi lặp lại mấy cái cách vậy thôi. Thường là nói về lợi ích, hoặc là nói về hiện tại thì sẽ nhu cầu như thế nào, mà trong tương lai lợi ích là sẽ là những cái gì. Okay, so thank you so much for listening to my topic in speaking part 1. Thank you so much and see you guys in the next videos. Goodbye for now.